Tôi xuyên vào thế giới song song nơi vật giá rớt triệu lần. Pha di chỉ 4 đồng một chiếc. Nhà thang thần nhị phẩm 2 hào mỗi mét vuông. Thế là tôi hùng hồn tuyên bố, mỗi thứ lấy chục cái. Trên đường đi làm, đột nhiên đầu óc vang lên tiếng máy móc lanh lảnh. Chúc mừng ký chủ xuyên vào thế giới song song. Vật giá và tài sản toàn cầu giảm triệu lần. Tài sản ký chủ giữ nguyên không đổi. Nghe xong tôi ngẩn ra. Chẳng lẽ tăng ca nhiều quá? Sinh ảo giác rồi. Để tỉnh táo lại, tôi đành mua ly cà phê. Nhưng dưới công ty chỉ có Starbucks. Giá 30-40 làm tôi xót ví. Cho tôi ly espresso lớn, đá mới. Đặt xong, tôi tiện tay rút tờ 50 đồng đưa qua. Kết quả nhân viên tái mặt hoảng loạn. Giọng run rẩy không ngừng. Tiên sinh, anh, tôi ngơ ngác như hòa thượng sờ đầu. Sao không nhận tiền mặt? Nhân viên vội xua tay, mắt tràn đầy kinh ngạc. Không, chỉ là mệnh giá lớn quá, không thối nổi. Tôi đầy dấu chấm hỏi. 50 đồng mà là tiền lớn, nhưng tôi nhanh chóng thấy lạ. Espresso, không 29, không 32, không 35, không 38. Latte, không 3, không 33, không 36, không 39. Cappuccino, không 25, không 28, không 31, không 34. Nhìn bảng giá, tôi nuốt nước bọt cái ức. Chuyện gì thế này? Đơn vị tiền là hào sao nổi. Nước mình có mệnh giá nhỏ vậy sao? Khoan đã, lúc này, tôi chợt nhớ ra, tiếng kỳ lạ trong đầu lúc nãy. Chẳng lẽ vật giá toàn cầu thật sự rớt triệu lần? Nghĩa là, ly cà phê tôi gọi chỉ tốn 0,00032 đồng. Mà 50 đồng giờ bằng 50 triệu ngày xưa. Lúc này, không chỉ nhân viên và khách trong tiệm, mà cả tôi cũng ngơ ngác. Chừng chục giây sau, tôi giật mình tỉnh lại. Bắt đầu lục lọi khắp người, tìm được tổng cộng 146 đồng tiền mặt. Thấy vậy, đàn đông xung quanh sốc như bị sét đánh. Mắt tròn xe như trứng bò. Trời ơi, sao mang lắm tiền thế trên người? Hơn 140 đồng, đừng nói cà phê. Mua cả chục cái tiệm cũng được. Chẳng lẽ vừa cướp ngân hàng? Ánh mắt trần trụi của mọi người làm tôi hoảng. Nhét tiền lại ví xong, tôi vội chạy thẳng về nhà. Vào phòng, tôi mở ngay MEB thanh toán trên điện thoại. Xác nhận số dư đúng, tôi cười rạng rỡ. 632 đồng 5 hào 6. Đặt lên bảng dầu phốt cũng bà cháy. Đang định lên kế hoạch tương lai. Chuông điện thoại reo, đinh linh linh. Điện thoại lại vang. Nhìn số gọi tới. Là lão sếp kêu kiệt Lý Ba Bì. Tôi chẳng nghĩ ngợi, cúp ngay. Giờ khác xưa rồi. Có tiền thì lưng thẳng, khí thế. Nhưng giây sau tôi nhớ ra chuyện lớn. Trong ngăn kéo còn 200 đồng tiền mặt. Nếu là trước kia, 200 đồng chỉ đủ ăn lẩu một người tạm ổn. Còn giờ vật giá rớt triệu lần, thì đây là cả một gia tài. Nên tôi không chút do dự, chạy xuống bắt xe lao thẳng tới công ty. Tài xế taxi là ông chủ trung niên dễ nói. Bác nhìn tôi, cười trêu. Giờ này mới đi làm, sợ bị trừ lương ha? Tôi gật đầu, hiếm hoi hào phóng đáp. Chẳng sao, anh đầy dư tiền. Đã là trùm giàu, phải có khí chất trùm giàu. Nhưng tài xế rõ ràng không tin, chỉ cho qua chuyện. Ồ, cậu làm ăn khá ghê. Cậu trông ngon đấy. Có cơ hội dẫn tôi theo không? Từ lúc ra trường lái xe, tôi chưa sờ nổi vô đến Lăng, nên tìm tài xế riêng là cần lắm. Tôi gật đầu với bác. Không vấn đề, đang mải suy tính. Công ty tới nơi, nhìn đồng hồ taxi toàn số không trước dấu chấm. Tôi bất đắc dĩ rút đồng 1 hào. Đây là mệnh giá nhỏ nhất tôi tìm được ở nhà. Sao không thanh toán online? Ha ha, thế thì
Làm sao khoe mẽ được? Thấy đồng 1 hào. Tài xế trợn tròn mắt. Cậu có tiền này sao không gửi ngân hàng? Sao lại trêu tôi thế? Nói ra đừng cười. Xe tôi có giá hơn 1 hào thôi. Tôi ngây thơ. Lôi từ túi ra vài đồng 5 hào, 1 đồng. Không phải đâu, tôi giàu thật mà. Tài xế hít một hơi lạnh. Cậu. Nửa phút sau, bác mới hoàn hồn. Rồi ngay lập tức, tài xế như nghĩ ra gì đó. Cẩn thận hỏi, cậu này. À không, anh đẹp trai. Lời anh vừa nói còn tính không? Tôi nhíu mày. Hơi ngẩn ra. Lời gì? Do thì tài xế cuống lên. Dốc hết sức nhắc lại. Là tôi bảo muốn theo anh làm. Rồi anh bảo được. Nói không vấn đề. Tôi là Vương Thanh. Mời lái xe. Tôi còn luyện võ đánh đấm. Không chỉ bảo vệ anh, còn giữ được cả đống tài sản khổng lồ của anh. Nghe xong tôi bừng tỉnh. Vì bác lái xe đúng là ổn. Cộng thêm người thật thà. Sau chút suy nghĩ, tôi bá đạo tuyên bố, anh được nhận. Tháng 2 phân tiền. Bao ăn bao ở. Thế ổn không? Tôi vừa dứt lời. Bác gật đầu lia lịa. Ổn, quá ổn luôn. 2 phân tức là sức mua 20.000 đồng xưa. Không phải lương khủng, nhưng chắc chắn hơn chạy taxi nhiều. Tôi nhìn đồng hồ. Dặn dò, được rồi, bác chờ dưới này đi. Tôi từ công ty về, đi mua xe trước, không biết có phải áo giác không? Áo thun bác mặc, tự nhiên toát ra vắp vê xi đen. Bác nhìn tôi, giọng phấn khích run run để lộ cảm xúc. Không vấn đề gì sếp. Công ty chúng tôi ở tầng 16. Mỗi lần lên thang máy mất vài phút. May mà đã 10:30. Nên không đông. Này, nghe chưa? Sáng nay có người mua cà phê. Lôi hẳn tờ 50 đồng ra. Gì? 50 à? Mua cà phê hay mua cả tiệm vậy? Ai biết đâu. Người giàu mà. Tư duy lúc nào cũng khác người. Nghe bảo còn lôi thêm vài trăm đồng nữa. Trời ơi! Mang lắm tiền thế trên người. Tự xem mình là ngân hàng sao nổi. Mấy người trong thang máy bàn tán chuyện sáng nay của tôi. Lời lẽ vừa ghen vừa ngưỡng mộ pha chút cay. Nhưng là đồng nghiệp cũ. Tôi hiểu tâm trạng họ. Chùm giàu thì chùm giàu. Nhưng phải có tầm nhìn chùm giàu. Thang máy dừng ở tầng 16. Tôi hít sâu một hơi. Bước đi kiểu 6 họ không ai bằng vào công ty. Lúc này, lòng tôi dạo dực. Cảnh tượng mơ cả trăm lần trong đầu. Cuối cùng hôm nay được diễn. Lúc này, em Lễ Tân bước tới thì thào, anh Vương. Anh mau vào phòng sếp đi. Hôm nay anh trễ còn dám cúp máy sếp. Sếp vừa nổi điên xong. Chưa dứt lời. Thân hình mũm mĩm của sếp lạch bạch bước ra. Ông, chẳng phải Vương Khôn đây sao? Sao hôm nay chịu quay lại làm rồi? Tôi nhìn sếp. Dùng chiêu của hắn phản đòn. Nhìn con heo tư bản ác độc như ông còn sống nhăn. Không, lời vừa thốt ra, sóng lớn ngập trời. Câu nói phát ra. Văn phòng chìm vào im lặng chết chóc. Mọi người nhìn nhau ngơ ngác. Miệng há to nhét vừa của trứng vịt. Sau thời gian dài CPU chạy hết công suất, sếp cuối cùng cũng phản ứng. Mặt đỏ như gan heo, chỉ vào mũi tôi. Mày dám nói lại lần nữa không? Tôi chẳng thèm nhìn hắn. Đi thẳng về bàn làm việc. Tiếp tục công kích. Không nghe rõ hả? Tai bị ruồi vo ve à? Nghe xong sếp tức đến suýt ngất. Mọi người xung quanh ngơ ngác. Đây rõ là câu cửa miệng của sếp mà. Nói cả trăm lần có sao đâu. Sao giờ nghe một lần lại thành ra thế này? Nhưng chẳng mấy chốc, sếp tung chiêu thứ hai. À, Vương Khôn. Không phải tao nói mày. Loại nhân viên như mày, năng lực kém thì thôi đi, mà phẩm chất cũng thấp kém. Mày thử hỏi ngoài công ty tao ra,
Ai còn nhận mày nữa? Với chiêu nói mà hắn tự hào, tôi lời đáp lại. Vẫn mải lục lọi bàn làm việc, công sức không uổng phí. Chừng 2-3 phút sau, tôi tìm thấy trong cuốn sổ 2 tờ 100 đồng to đùng. Chắc do ẩm nên trông nhăn nhúm, hơi ngả vàng. Nhưng lúc này, chúng như 2 đèn pha khổng lồ, tỏa sáng rực rỡ, suýt làm lóa mắt mọi người trong phòng.